đế da nha, màu đen. Có sơn rất bự luôn hả? Sạch sẽ. Có chữ X trên like, mình check nha. Thì xe này mình mua vô khoảng 12.000, mình bán có thể là 13.500 nha bạn, lời 1.500 thôi. 106.000 mao clean thay đồ 2014 X3 nha bạn. Yeah, so